Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 150, ngay khi Vương Lâm phát hiện ra bí mật thì cũng là lúc Lý Nguyên đang ôm đầu vì hai linh hồn trong cơ thể đang tranh đấu. Bất ngờ, khi Vương Lâm vạch trần sự thật, chỉ thấy Lý Nguyên kinh ngạc nhìn tượng đá rồi quỵ gối xuống đất, đau thương thì thầm: "Chủ nhân, ta thực sự sai lầm rồi, tại sao người không muốn thức tỉnh? Ta chỉ muốn trên chuôi kiếm luôn có chủ nhân, còn ta có thể vì ngài chinh chiến." Nghe vậy, Vương Lâm thầm hiểu niềm tin cực đoan bị tổn hại qua 2 lần luân hồi của Lý Nguyên đã hoàn toàn sụp đổ, liền thu hồi cây do nhân quả. Đúng lúc này, Vương Lâm thấy thân thể Lý Nguyên bất ngờ dao động, hắn chợt nhận ra Lý Nguyên dường như đang tranh đấu với linh hồn đang chiếm cứ với cơ thể mình. Cùng lúc đó, ở phía trước, bất ngờ Lý Nguyên ôm đầu rồi cố gắng thì thào vài lời quát: "Ngay bây giờ chính là lúc này." Lời hắn vừa dứt thì ngay lập tức đã thấy Vương Lâm cầm tinh kiếm trong tay, sau đó hắn lập tức công kích về phía Lý Nguyên và pho tượng. Chỉ thấy bùm một tiếng, kinh khí bắt mạnh ra xung quanh, làm khắp hang động này rung lên bần bật, kinh khí bắn mạnh ra xung quanh. Thế nhưng khi khói bụi qua đi, chỉ thấy linh hồn kia đã chiếm cứ được cơ thể Lý Nguyên và đỡ được một đòn của Vương Lâm. Ngay sau đó, thanh âm hắn ta vang lên quát: "Hồn ta bất diệt, không ai được phép động đến chủ nhân của ta." Thanh âm của hắn vừa dứt, thân hình đã như tia chớp phóng về phía Vương Lâm, rồi cầm kiếm bổ thẳng về phía hắn, khiến Vương Lâm phải toàn lực chống đỡ. Tiếp theo, hai người bắt đầu giao chiến vô cùng quyết liệt, kiếm khí trong tay cả hai không ngừng vung ra, đánh về phía đối thủ làm kinh khí ầm ầm bạo phát. Vừa đánh, Vương Lâm vừa dùng lời lẽ khích tướng nói: "Năm xưa, chủ nhân của ngươi vì bảo vệ tiên giới và chiến đấu, ngươi cố chấp suốt vạn năm, hiến tế những sinh linh vô tội, đây thật sự là điều hắn mong muốn sao?" Nghe thế, tên kia cũng vừa đánh vừa đáp: "Để hồi sinh chủ nhân, ta đã mưu tính suốt vạn năm. Ngươi không phá được, nếu ngươi đã không muốn giúp ta, vậy thì chôn thân tại đây đi." Dứt lời, lấy thân ảnh Lý Nguyên làm trung tâm, từ đóa hoa sen nở rộ, một thân ảnh người cây tay cầm kiếm khổng lồ hiện ra. Ngay sau đó, theo tiếng gầm của Lý Nguyên, thân ảnh đó liên tục cầm kiếm bổ về phía Vương Lâm, khiến hắn phải liên tục né tránh. Càng chiến, hai người càng đánh càng quyết liệt. Trong tay Vương Lâm, tiên kiếm cũng ngưng tụ toàn bộ năng lượng mạnh mẽ nhất mà đánh ra. Chẳng mấy chốc, hai bên đã giao chiến với nhau một sống một còn. Vừa giao chiến, từng tiếng gầm giữa hai người cũng không ngừng vang lên. Khi hai người giao chiến đến bờ vực sinh tử, thì bất ngờ bên trong hang động lại xuất hiện dị biến. Nhất thời, vết nứt ngày càng rõ ràng hơn. Từ trong pho tượng, từng giọt huyết lệ chảy dài làm nơi đây rung động kịch liệt. Cảm nhận được việc chủ nhân sắp sống lại, Lý Nguyên lập tức quay trở về đứng cạnh bức tượng. Sau đó, hắn lập tức quỳ dưới đất rồi hưng phấn nói: "Chủ nhân." Thanh âm vừa dứt, từ đâu lại đột nhiên bay ra một bức tranh, rồi bốc cháy, hóa thành một hình ảnh tiên nhân đứng trên chuôi kiếm. Bóng người mờ ảo đạp trên chuôi kiếm khói xanh lơ lửng giữa không trung, nhẹ nhàng nghiêng mình và giơ tay phải vẫy nhẹ về phía Lý Nguyên. Ngay lập tức, Lý Nguyên đang quỳ trên mặt đất run lên bần bật. Nô ấn, dấu ấn ký phức tạp giữa mi tâm của hắn lóe lên một cái rồi tự động tách khỏi trán, hóa thành một tàn hồn bay vút lên, nhập vào vị trí mũi kiếm. Bất ngờ, tiên nhân kia thanh âm vang lên nói: "Ta vong, hồn diệt." Vừa dứt lời, pho tượng đá trên đỉnh ngọn núi bỗng chốc vỡ tan thành vô số mảnh đá vụn, để lại Lý Nguyên lặng người dưới mặt đất. Đồng thời, giữa không trung, hư ảnh tiên nhân cùng thanh kiếm kia cũng liền biến mất, hóa thành khói bụi mà dần tiêu tán. Đến đây, ấn ký nô ấn trên trán Lý Nguyên cũng liền bay mất, thân thể Lý Nguyên như mất hết sinh lực, liền ngã lăn xuống mặt đất. Không lâu sau, giữa đống đổ nát, Lý Nguyên đang nằm trên mặt đất chậm rãi tỉnh lại. Hắn ngơ ngác nhìn xung quanh rồi hỏi: "Đây là nơi nào?" Đáp lại, Vương Lâm cũng kể hết lại đầu đuôi câu chuyện cho hắn nghe. Thì ra lúc trước Lý Nguyên đã bị tàn hồn nô ấn điều khiển nên mới có hành động như vậy. Không lâu sau, khi Lý Nguyên dần hồi phục thể xác lẫn tinh thần sau khi bị tàn hồn nô ấn điều khiển, hắn đã trở lại bình thường. Để báo đáp đại ân giải khai nô ấn của Vương Lâm, hắn quyết định đem toàn bộ sở học cấm chế của mình truyền thụ hết cho đối phương, thậm chí còn hứa sau khi ra khỏi tiên giới sẽ đưa Vương Lâm vào từ đường Lý gia để truyền thừa phá diệt cấm chế, một trong tứ đại cấm chế thượng cổ có thần thông phong ấn cực mạnh. Nghe vậy, Vương Lâm gật đầu, sau đó hai người mau chóng tiến về phía cửa động. Cùng lúc này, bất ngờ ở một nơi nào đó lại xuất hiện một bóng ảnh ầm ầm rơi xuống mặt đất, xung quanh người hắn ta được bao phủ bởi một luồng huyết sắc. Từ trong khói bụi đi ra, huyết tổ mang gương mặt sắc lẹm, lạnh lùng quát: "Vương Lâm tiểu nhi, lão phu tới rồi đây." Trở lại với hai người Vương Lâm, theo quãng đường cả hai di chuyển, chẳng mấy chốc, khung cảnh cửa động đã mở ra trước mắt Vương Lâm. Thấy khung cảnh trước mắt, Lý Nguyên bỗng thốt lên một tiếng kinh ngạc, dán chặt mắt vào cung điện trên tiên sơn nói: "Hứa huynh, ngươi nhìn xem." Theo thanh âm của hắn vang lên, Vương Lâm cũng ngẩng đầu quan sát kỹ tòa cung điện rách nát. Hắn phát hiện ra điểm bất thường thì lẩm bẩm: cái cây đằng sau cung điện chỉ có bên trái là chuyển động, còn phía bên phải lại không có bất cứ gì thay đổi. Sau đó, hắn bất ngờ nhìn thấy bộ giáp da, hai mắt Vương Lâm lập tức mở to hết cỡ, hoàn toàn không tin nổi vào mắt mình nói: "Đây là da cổ thần." Thấy Vương Lâm khựng lại, Lý Nguyên liền hỏi: "Hứa huynh biết vật này sao?" "Không nhận ra, chỉ hơi giống với một thứ của người trước đây thôi." Nghe vậy, Lý Nguyên cũng không hỏi tiếp mà để ý vào cái cây bên cạnh bộ áo giáp. Một lát sau, hai tay hắn bắt quyết, chỉ về phía trước, lập tức một đạo cấm chế trong tay xuất hiện, hóa thành 18 đóa hoa mai bay về phía cái cây.
Nhất thời, không gian dao động, ngay cả bộ hài cốt cũng vặn vẹo theo. Cuối cùng, một âm thanh giống như gương vỡ vang lên, một cái truyền tống trận tỏa ra ánh sáng xuất hiện trước mặt Vương Lâm và Lý Nguyên. Nhìn nó, Lý Nguyên liền nói, đây là pháp thứ 3 trong bát pháp của tiên cấm, lấy huyễn thuật làm chính, nó có thể lấy mạng rất nhiều người rồi. Nghe vậy, Vương Lâm gật đầu, vừa rồi hắn cũng nhìn ra điểm ấy. Còn Lý Nguyên, hắn lại nói tiếp, đây là một cấm chế rất nguy hiểm, nhìn bộ giáp da đó chắc chắn là một thứ pháp bảo mê người của tiên nhân. Không biết là cấm chế này do tiên nhân lưu lại hay hậu nhân thiết lập để đánh bẫy. Mặc kệ thế nào, cấm chế ở đây ta có thể xác định là lần đầu tiên bị bài trừ. Do được bố trí từ rất lâu nên bên trong có một số thay đổi mới khiến cho ánh sáng của cấm chế tiết ra ngoài. Hứa huynh nói cũng đúng, nơi này có 7 phần đúng như nhận định của Hứa huynh. Âm thanh vừa dứt, đúng lúc này, truyền tống trận sau khi cấm chế bị phá có chút dao động. Từ trong đó, một số ảo giác hình ảnh từ trong dòng xoáy tản ra. Vương Lâm và Lý Nguyên gần như cùng lúc nhìn thấy cảnh tượng đó. Lúc sau, Lý Nguyên mới thì thào nói, xem ra suy đoán của Hứa huynh hoàn toàn chính xác, hai chúng ta thử tìm xem cuối cùng nó như thế nào. Nghe vậy, Vương Lâm định đáp lại thì bất chợt có một thần thức cực mạnh từ xa lan tới. Thần thức đó quá mạnh, ngay cả bên trong cũng ẩn chứa thần thông. Sau khi tản ra, những đám mây đen trên bầu trời trong tích tắc bay đi, giống như không dám trêu chọc tới đạo thần thức này. Lý Nguyên biến sắc. Vào lúc thần thức tỏa đến, hắn có cảm giác hô hấp trở nên khó khăn. Còn Vương Lâm lại càng thất kinh, thần thức đó mang tới cho hắn một cái cảm giác quen thuộc. Vào lúc này, chẳng cần nghĩ ngợi, hắn liền bay thẳng vào trong truyền tống trận. Sắc mặt Lý Nguyên tái nhợt, suýt chút nữa thì hồn phi phách tán, bội bám theo Vương Lâm. Nhưng đúng vào lúc này, thần thức kia đã bất ngờ biến xung quanh biến thành một màu đỏ. Một làn sương màu đỏ trong nháy mắt bao phủ, hóa thành vô số âm hồn, cất tiếng những tiếng khóc chói tai, đánh về phía Vương Lâm. Thấy vậy, Vương Lâm hét lớn quát, cấm chế. Dứt lời, hắn kéo lấy Lý Nguyên rồi lao về phía truyền tống trận. Còn Lý Nguyên chẳng hề do dự, hai tay bắt quyết, trong tay liền xuất hiện vô số cấm chế. Cấm chế vừa mới xuất hiện, liền từ 1 hóa thành 18, kể từ đó trong phút chốc vô vàn cấm chế xuất hiện. Vô số cấm chế nhanh chóng ngăn cản âm hồn do làn sương màu đỏ hóa thành. Vương Lâm cũng không quay đầu lại, ôm lấy Lý Nguyên lao đi tới bên truyền tống trận rồi lao vào. Trong tích tắc một tiếng hừ lạnh từ trong thần thức phát ra quát, ngưng huyết. Âm thanh vừa dứt, trong vòng trăm trượng không gian đông cứng như muốn làm cho tất cả mọi vật trong đó cũng phải đứng yên. Lúc này, Vương Lâm chỉ còn cách truyền tống trận vài bước, nhưng lại không có cách nào đi tiếp. Ngay cả thân thể của hắn cũng như một lực cực mạnh đè ép, gần như đứng im. Không chỉ có Vương Lâm mà Lý Nguyên cũng như vậy. Cùng lúc đó không xa, một tia sáng màu hồng đang lao tới đây. Bên trong làn ánh sáng đó nhanh chóng xuất hiện một bóng người. Bóng người màu hồng đó tỏa ra một sự căm hận, cùng với sát khí không thể tưởng. Tình thế nguy cấp, Vương Lâm không chút do dự mà khai mở con mắt thứ 3 giữa mi tâm, phóng ra một luồng hồng quang. Cùng lúc, Lý Nguyên lập tức điểm tay lên mi tâm, kéo ra một sợi tơ đen, sợi tơ biến ảo thành một đạo cấm chế lạc ấn, gã giống lên, phá diệt tâm cấm. Dứt lời, cấm chế bộc phát và nổ tung khi chạm vào hồng quang, liền phá tan áp lực đang bao phủ lấy hai người Vương Lâm. Tiếp theo, đạo cấm chế vỡ nát, hóa thành ngàn vạn sợi hắc tuyến tạo thành vô số đồ án kỳ dị, lan tràn khắp nơi ngăn cản bóng người đang lao tới. Thế nhưng kẻ vừa đến chớp mắt toàn thân đã bùng lên huyết quang, hung hãn xé rách cấm chế, nhưng ngay lập tức toàn bộ trận pháp cấm chế nổ tung. Tận dụng khoảnh khắc ấy, Vương Lâm túm chặt lấy Lý Nguyên, dùng tốc độ nhanh nhất bước thẳng vào trong truyền tống trận. Ngay khi hào quang lóe lên xê dịch thân hình hai người đi, tay trái Vương Lâm tung một chưởng đánh sập hoàn toàn trận pháp, không cho kẻ kia đi vào. Đến khi Vương Lâm biến mất, từ trong sương đỏ, bóng dáng huyết tổ mới hiện ra. Tức giận vì vồ hụt Vương Lâm, huyết tổ hung hăng dậm mạnh chân phải xuống đất. Một cú dậm chân chứa sức mạnh vượt quá khuyên niết kỳ lập tức tạo ra những vết nứt khổng lồ như dòng điên vặn vẹo xé toạc mặt đất. Sau đó hắn lớn tiếng gầm lên quát, Vương Lâm tiểu nhị, lần sau ngươi chạy không thoát đâu. Đến đây thì hết tập 151 tin nghịch, liệu rằng tập 152 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.